tháo vỡ cái thùng này ra, tại vì cái thùng này cái kích thước nó rất là bự, mình không có thích. Mà đã vậy nó còn nằm sát đất nữa nè, mình muốn làm cho nó có 4 cái chân. Rồi kích thước nó nhỏ hơn chút xíu, nhìn nó có thẩm mỹ hơn để mình trồng rau cải hoặc mình trồng bông. Đập ở dưới này nữa nè, đập ở dưới này nữa. Xong rồi, chúng ta đã tháo hết cái thùng này ra rồi. Giờ còn tháo đinh ra, xong chúng ta bắt đầu làm một cái thùng mới nha các bạn. Các bạn ơi, bây giờ mình phải cho thợ đụng của mình uống bia nè, rồi uống nước ngọt nè, cho giải khát. Nếu không cho họ uống thì không có chịu làm cái thùng cho mình nữa đâu là chết. Mình chuẩn bị làm cái chân cho cái thùng nha, là 24 feet, 24 push. Bây giờ mình làm cái chiều dài của cái hộp nha các bạn. Cái này là mình lấy 31 push nè, cái chiều này là chiều dài ha. Còn cái chiều ngang á là để mình đo cho các bạn xem nè. Cái chiều ngang là 10 push rưỡi nè. Cao. Chiều cao, sorry nha các bạn. Ở đây mình cắt hai cái thanh nhỏ nhỏ này nè, để mình định đóng vào cái chiều dài của cái chậu. Tại sao mình đánh hai cái thanh này là tại vì để cho thứ nhất là cái chậu của mình nó được vững hơn. Thứ hai nữa đó là lát mình đóng cái đít đó, mình sẽ đóng mấy cái miếng ván ngang vậy nè, xong mình kê lên trên cái thanh này, vậy là sẽ ok. Cái thanh này thì cũng chiều dài giống như là cái chiều dài của cái chậu luôn, là 31 inch nha các bạn. Mình làm 4 cái góc gần xong rồi. Sau đó là mình làm cái đáy của cái thùng. Dây cái đồ số. Thổi sao? Rồi. C'est bon. T'as du design maintenant. Yeah, yeah. Oh. Rồi nè các bạn. Đó. Bây giờ mình sẽ làm thêm cái đáy nữa nè. Các bạn thấy sao, có được không? Cũng ok ha. Si ça monte un peu. C'est correct. Ouais. Mais moi je pense c'est bon. Các bạn thấy không? Hai cái cây nhỏ nhỏ kế bên hông này nè, khi nãy mà mình gắn vô đó, cái mục đích của nó là vừa làm cho nó vững, và lúc mà mình làm cái mấy cái thanh gỗ để làm cái đáy này nè, thì mình có thể để ngang qua luôn để làm giống một cái điểm tựa. Đó, mình làm được hai cái, một cái lớn với một cái nhỏ. Các bạn thấy sao, có được không? Mấy thợ đụng của mình làm có đẹp hay không? Thấy cũng được ha, để xoay vòng cho các bạn xem nha. Cảm ơn các bạn đã xem gia đình Lani làm hai cái hộp trồng cây ngày hôm nay. Bạn nào thích thì like, subscribe cho Lani nha. Và hãy theo dõi Lani trong những video kế tiếp. Cảm ơn, bye.